Lời Phật dạy nhân quả báo ứng. Hiểu quy luật qua 10 ví dụ thực tế trong cuộc sống. Nhân quả, báo ứng là gì? Trong triết lý Phật giáo, nhân quả báo ứng là một quy luật tất yếu của vũ trụ, diễn tả mối liên hệ giữa hành động của con người và những hậu quả mà nó mang lại. Đạo Phật dạy rằng nhân quả không phải là sự trừng phạt hay thưởng công từ một đấng quyền năng nào, mà là kết quả tất yếu, tự nhiên từ những gì chúng ta tạo ra trong suy nghĩ, lời nói và hành động của mình. Nguyên tắc này được thể hiện rõ qua câu tục ngữ quen thuộc, gieo gió gặt bão. Hiểu một cách đơn giản, nhân là nguyên nhân, là hành động hay ý nghĩ mà ta gieo xuống. Quả là kết quả, là những gì mà chúng ta nhận lại từ nhân ấy. Trong đạo Phật, nhân quả không chỉ giới hạn ở một đời sống hiện tại, mà có thể kéo dài qua nhiều kiếp sống khác nhau. Mỗi đời sống nối tiếp và liên quan chặt chẽ với nhau. Mọi hành động tốt hoặc xấu trong kiếp này đều ảnh hưởng đến kiếp sau, và ngược lại. Đây chính là lý do giải thích tại sao đôi khi có những người sinh ra trong hoàn cảnh tốt đẹp, trong khi có người lại gặp khó khăn từ khi chào đời. Tầm quan trọng của việc hiểu và sống theo quy luật nhân quả. Hiểu được quy luật nhân quả giúp con người sống có trách nhiệm hơn với bản thân và với người khác. Chúng ta ý thức rằng mỗi hành động, dù là suy nghĩ, lời nói hay việc làm, đều sẽ dẫn đến những hậu quả cụ thể. Điều này không chỉ giúp chúng ta kiềm chế những hành động xấu, mà còn khuyến khích chúng ta làm nhiều việc thiện lành, bởi vì gieo nhân nào thì gặp quả nấy. Bằng cách sống theo quy luật nhân quả, chúng ta không chỉ cải thiện cuộc sống của bản thân, mà còn tạo ra một môi trường sống tích cực và hạnh phúc hơn cho gia đình và xã hội. Sống tốt là một cách bảo vệ tương lai của chúng ta khỏi những quả báo không mong muốn, và là con đường dẫn đến cuộc sống an lạc và bình yên. 10 ví dụ về nhân quả trong cuộc sống. Dưới đây là 10 ví dụ thực tế, giúp bạn thấy rõ hơn quy luật nhân quả đang hiện diện trong cuộc sống hàng ngày. Ví dụ 1. Gieo nhân từ bi, gặp quả yêu thương. Một người sống từ bi, thường xuyên tham gia vào các hoạt động thiện nguyện, giúp đỡ người nghèo và hỗ trợ những ai gặp khó khăn. Một ngày kia, anh ta gặp nạn trong một tai nạn và cần sự giúp đỡ khẩn cấp. Nhờ lòng tốt và sự tử tế của mình, anh nhận được sự giúp đỡ từ nhiều người xa lạ. Đó chính là nhân quả. Từ bi không chỉ mang lại tình thương, mà còn tạo nên sự tương trợ trong những lúc khó khăn. Ví dụ 2. Gieo nhân sân hận, gặp quả thù hằn. Một người hàng xóm luôn nổi nóng, hay phàn nàn và gây gổ với mọi người xung quanh về những vấn đề nhỏ nhặt. Lâu dần, chẳng ai muốn tiếp xúc với anh ta, và mỗi khi có chuyện trong khu phố cũng chẳng ai mời anh tham gia. Khi anh ta gặp sự cố hoặc cần nhờ giúp đỡ, mọi người đều tránh mặt, không muốn liên lạc với người luôn gieo sân hận như anh. Ví dụ 3. Gieo nhân trung thực, gặp quả tin tưởng. Một người kinh doanh nhỏ luôn bán hàng đúng giá và nói rõ về chất lượng, nguồn gốc sản phẩm của mình. Khách hàng biết được sự trung thực này và trở thành khách hàng trung thành, thường xuyên giới thiệu thêm người mua. Sự trung thực không chỉ mang lại uy tín, mà còn giúp anh duy trì và phát triển công việc của mình trong một thị trường cạnh tranh. Ví dụ 4. Gieo nhân ích kỷ, gặp quả cô độc. Một thành viên trong gia đình luôn chỉ nghĩ đến lợi ích của riêng mình, không bao giờ giúp đỡ hay chia sẻ với người thân khi họ gặp khó khăn. Khi đến tuổi già, người ấy rơi vào cảnh cô độc, con cháu và người thân không muốn gần gũi hay chăm sóc, bởi họ cảm thấy không nhận được tình cảm, sự quan tâm từ người ấy trong quá khứ. Ví dụ 5. Gieo nhân kiên nhẫn, gặp quả thành công. Một người mẹ có con bị khuyết tật, nhưng chị không bao giờ bỏ cuộc. Chị kiên nhẫn đồng hành cùng con trong các buổi trị liệu, tự học thêm để giúp con phát triển tốt hơn. Qua nhiều năm, nhờ sự kiên trì của mẹ, đứa trẻ đã cải thiện rất nhiều, học được những kỹ năng mà trước đây tưởng chừng không thể.
kiên nhẫn không chỉ mang lại thành công, mà còn tạo nên phép màu trong cuộc sống. Ví dụ 6. Gieo nhân lười biếng, gặp quả nghèo. Khó một người trẻ luôn phụ thuộc vào gia đình, chỉ thích hưởng thụ mà không chịu lao động hay học hỏi. Sau khi bố mẹ qua đời, anh ta đối diện với cuộc sống khó khăn vì không có nghề nghiệp ổn định, không tích góp gì cho tương lai. Lười biếng khiến anh phải trả giá bằng cuộc sống thiếu thốn và khó khăn. Ví dụ 7. Gieo nhân cầu tiến, gặp quả tiến bộ. Một nghệ sĩ luôn tìm tòi, sáng tạo và học hỏi từ những thất bại để hoàn thiện tài năng của mình. Dù ban đầu chỉ là một nghệ sĩ đường phố, nhưng nhờ tinh thần cầu tiến, dần dần anh đã được mời biểu diễn ở nhiều sự kiện lớn và nhận được sự yêu mến của công chúng. Sự cầu tiến đã biến anh từ người bình thường trở thành một nghệ sĩ nổi tiếng và thành công. Ví dụ 8. Gieo nhân nói dối, gặp quả mất niềm tin. Trong mối quan hệ tình cảm, một người luôn nói dối để che giấu các mối quan hệ ngoài lề của mình. Khi sự thật bị phơi bày, người bạn đời không còn tin tưởng vào bất kỳ điều gì anh ta nói. Cuộc hôn nhân tan vỡ, anh mất đi tình cảm và niềm tin của người mình từng yêu thương. Nhân quả của sự lừa dối là sự mất mát và cô đơn. Ví dụ 9. Gieo nhân hào phóng, gặp quả dồi dào. Một người đàn ông vô gia cư tìm được một chiếc ví chứa số tiền lớn. Thay vì giữ lại, anh ta quyết định tìm cách trả lại cho người mất. Câu chuyện về lòng tốt của anh lan truyền và được nhiều người biết đến. Sau đó, một doanh nhân tốt bụng quyết định hỗ trợ anh tìm việc làm và giúp anh có nơi ở ổn định. Nhờ lòng hào phóng, cuộc sống của anh thay đổi tích cực hơn rất nhiều. Ví dụ 10. Gieo nhân tha thứ, gặp quả bình an. Sau khi bị người bạn thân lợi dụng và gây thiệt hại tài chính lớn, một người phụ nữ chọn cách tha thứ thay vì tìm cách trả đũa. Nhờ sự tha thứ, cô tìm lại được sự bình an trong tâm hồn, không bị vướng bận vào sự giận dữ hay thù hằn. Cuộc sống của cô trở nên thanh thản, nhẹ nhàng, và cô có thể tập trung vào những điều tích cực khác để phát triển bản thân. Kết luận. Qua những ví dụ thực tiễn trên, chúng ta có thể thấy rằng hành động và suy nghĩ của mình đều tạo nên nhân và quả trong cuộc sống. Nhân quả không phải là một quy luật trừu tượng, mà là một quy luật hiện hữu và tác động ngay trong những điều nhỏ nhặt hàng ngày. Bằng cách sống tử tế, trung thực, biết ơn và tha thứ, chúng ta không chỉ tạo ra một cuộc sống tốt đẹp cho bản thân, mà còn giúp xã hội trở nên tốt đẹp hơn.